Chào các bạn, tôi là Chin Chin đây. Chúng ta có những tin tức cực kỳ phấn khích dành cho fan của CD Projekt Red và Studio Trigger. Edge Runner mùa 2 chính thức được công bố. Một câu chuyện hoàn toàn mới gồm 10 tập lấy bối cảnh trong thế giới Cyberpunk 2077. Trong video này, chúng ta sẽ cùng phân tích poster mới, thông tin về đạo diễn mới, đoạn trailer teaser đầu tiên, mọi thứ đã được xác nhận đến thời điểm hiện tại và phân tích từng khung hình trong teaser. Nếu bạn là fan của Cyberpunk hoặc Cyberpunk Edge Runner thì bạn đã đến đúng nơi rồi. Hãy nhấn nút đăng ký nhé. Được mô tả là một biên niên sử thô ráp về sự trục lỗi và báo thù. Thông báo chính thức từ các kênh mạng xã hội của Edge Runner đặt ra câu hỏi: khi thế giới bị che mắt bởi những màn trình diễn, bạn phải đi đến mức cực đoan nào để câu chuyện của mình trở nên có ý nghĩa? Có vẻ như câu chuyện lần này sẽ tập trung vào một nhân vật chính với nhiều chi tiết thú vị mà chúng ta sẽ phân tích kỹ hơn ở phần sau. Bartosz Thibault, người từng giành giải Hugo, sẽ tiếp tục đảm nhiệm vai trò biên kịch, nhà sản xuất và showrunner. Trong một buổi thảo luận tại Anime Expo, ông cho biết phần 2 sẽ buồn hơn, đen tối hơn và đẫm máu hơn, và rằng ông chưa hài lòng với mức độ buồn của phần 1. Ông muốn đẩy cảm xúc đó đi xa hơn nữa. Thôi quả này anh em bị cúc rồi. Ông cũng tiết lộ rằng phần tiếp theo sẽ thô ráp hơn và thực tế hơn. Nếu phần 1 là một góc nhìn lãng mạn hóa về đời sống của một Edge Runner thì phần 2 sẽ là sự thật trần trụi về thế giới đó. Mặc dù câu chuyện của David đã kết thúc, nhưng Bartosz khẳng định vẫn còn rất nhiều điều để khám phá tại Night City, và việc Studio Trigger tiếp tục đồng hành cùng dự án khiến CD Projekt Red vô cùng háo hức. Được kể một câu chuyện đậm chất trục lỗi và báo thù, một thứ hoàn toàn khác biệt so với phần đầu. Hiện vẫn chưa rõ đây có phải là dự án hoạt hình được Netflix tiết lộ 9 tháng trước hay là một dự án hoàn toàn riêng biệt, nhưng dựa vào các chi tiết trong trailer như biểu tượng đang ghi hình trên màn hình, có khả năng cao đây chính là dự án đó. Một tin tức cực kỳ đáng chú ý, Kai Ikarashi, đạo diễn tập 6 của Edge Runner phần 1, sẽ tiếp quản vị trí đạo diễn chính từ Hiroyuki Imaishi. Chính Imaishi là người chọn Kai để tiếp nối dự án vì ông ấn tượng sâu sắc với tầm nhìn của Kai trong tập 6, một trong những tập được yêu thích nhất. Kai được đánh giá là phù hợp với phần 2 vì phong cách góc cạnh và đầy cảm xúc với xu hướng mạo hiểm sáng tạo, một điểm CDPR rất trân trọng. Saya Elder dường như vẫn tham gia dự án, trong khi Rafa Uyaki hiện chưa xác nhận có tiếp tục hay không. Tập hay nhất mà cộng đồng mạng vẫn đang phát cuồng đó chính là tập Girl on Fire do Ikarashi đạo diễn. Anh ta cũng từng làm việc trong Evangelion 3.0, Bocchi the Rock và Mob Psycho 100 nên chất lượng chắc chắn sẽ không phải lo. Masahiko Otsuka, đồng sáng lập Studio Trigger, cũng sẽ quay lại. Ông cho biết phần 2 sẽ có nhiều nhân sự trẻ hơn Trigger tham gia, đem lại hương vị mới cho loại phim. Với phần 2 được ra mắt, câu hỏi được đặt ra là liệu sẽ có thêm phần 3 hoặc một bản cập nhật Edge Runner 2 trong Cyberpunk 2077. Vì hiện tại chỉ có nội dung Edge Runner phần 1 trong game nên để trọn vẹn, một bản mở rộng là điều khả thi. Virtuous Studio, đơn vị thường hỗ trợ tạo nội dung mới, nhiều khả năng sẽ tham gia dự án này. Dựa vào trailer có vẻ phần 2 sẽ là phần tiếp nối trực tiếp. Lucy tuyển mộ một nhóm mới để báo thù Arasaka và Adam Smasher. Một đoạn chia sẻ của Bartosz từ 2022 cũng từng ám chỉ Lucy có thể quay trở lại, dù dưới hình thức nào đó. Đây là cách khá thông minh để giữ sự kết nối với phần 1, tránh rủi ro kể một câu chuyện hoàn toàn mới. Về mặt truyền thông, hiện tại chúng ta có một poster và một trailer cho Edge Runner phần 2. Hãy cùng phân tích từng cái một. Poster của Edge Runner 2 được thiết kế bởi Ichigo Kano, người đảm nhận vai trò thiết kế nhân vật chính cho phần này. Ông từng tham gia các dự án như Prome và Edge Runner phần 1. Tác phẩm lần này cực kỳ đẹp mắt, vẫn giữ phong cách hoạt hình quen thuộc nhưng có phần bụi bặm và u ám hơn nếu so sánh với poster phần đầu. Ngay cả khi bạn so phần mở đầu của phần 1 với phong cách mới này, bạn sẽ thấy rõ sự thay đổi theo hướng gai góc hơn. Sự tương phản đó cũng gợi nhớ rất nhiều đến mối liên hệ giữa bản game gốc và bản mở rộng Phantom Liberty, đặc biệt qua bảng màu sử dụng. Màu đỏ vốn tượng trưng cho trục lỗi và trả thù, nay được khai thác nhiều hơn như một biểu tượng cho hành trình đầy cảm xúc mà CD Projekt Red đang theo đuổi. Họ dường như đang chuộc lỗi với cộng đồng, và màu đỏ hòa quyện hoàn hảo vào tổng thể thẩm mỹ mạnh mẽ này. Kano trước đây cũng từng cho ra mắt nhiều tác phẩm nghệ thuật rất chất lượng. Carla Elizabeth trên Twitter đã tổng hợp lại 8 gương mặt nhân vật chính xuất hiện trong poster. Khi tôi đưa hình ảnh đó vào AI để nâng cấp độ nét thì dù vẫn hơi khó nhận diện vì phong cách tạo hình đều là bóng đen, silhouette, nhưng có vẻ như bao gồm một đứa trẻ, một nhân vật trông giống như thủ lĩnh của nhóm, một người có kiểu tóc dài và phong cách hơn. Trong đó, kẻ đứng đầu nhóm có một chiếc vương miện sau lưng áo khoác. Chuyển sang trailer, Studio Trigger mở màn cực nặng bằng một phần recap phần 1 như để gợi lại cú sốc ban đầu. Tiếp theo là những cảnh quay mờ ảo của dàn nhân vật mới. Nhân vật đầu tiên là một nhân vật nữ, ban đầu nhìn qua giống Lucy, nhưng nếu so sánh cận cảnh thì có một số điểm khác biệt. Trong phần 1, mỗi nhân vật đều có thiết kế riêng biệt, vì vậy nhiều khả năng đây chỉ là một tạo hình mới của Lucy hoặc là một nhân vật hoàn toàn mới. Nhạc nền là một bản ballad buồn tên là Dive của Beach House, một giai điệu nhẹ nhàng, bay bổng, đầy chất buông xuôi trong thành phố điên loạn. Một lựa chọn cực kỳ hợp với không khí của trailer. Nhân vật tiếp theo là một người bí ẩn, mặc áo choàng dài và đội vương miện. Tuy có thiết kế hơi khác với vương miện trong poster, vì poster chưa chắc chắn là key art nên có thể các hình ảnh trong trailer mới là bản cập nhật chuẩn xác hơn. Một phân cảnh khác cho thấy một đứa trẻ tóc bay trong gió. Tiếp theo là một nhân vật nữ mới có phong cách như dân Valentino với giọt nước mắt rơi trên má. Việc cô cầm 2 khẩu súng có thể là lời tri ân đến Jackie,
hoặc đơn giản là một dấu hiệu nhắc đến băng nhóm Valentinos, những kẻ sống vì phong cách và tình yêu. Một nhân vật mới dường như đang rơi xuống hoặc chấp nhận số phận. Hình ảnh này mang tính biểu tượng, đặc biệt là với nền đen sâu hút phía sau. Khung hình cuối cùng trong trailer nhấn mạnh vào nhân vật trung tâm của poster, một đứa trẻ cầm máy quay phim, ám chỉ rằng nó đã chứng kiến và ghi lại những thứ mà một đứa trẻ không nên thấy. Ngay khi thấy chi tiết máy quay, tôi liên tưởng đến ngay bộ phim Nightcrawler 2014, một bộ phim xuất sắc về một gã lao vào thế giới báo chí tự do, dần dần trượt dài từ đưa tin đến dàn dựng tội ác để thỏa mãn cơn đói của truyền thông hiện đại. Nightcrawler là lời phê phán xã hội tiêu dùng và truyền thông giật gân hiện đại, và chủ đề này rất phù hợp với thế giới cyberpunk, nơi truyền thông không chỉ để phản ánh mà còn điều khiển hiện thực. Bên cạnh đứa trẻ là một nhân vật khác, rất có thể là người vừa rơi xuống trong phân cảnh trước. Nhìn rất kỹ thì có vẻ là người mặc áo choàng trong poster, còn bóng dáng với chiếc mũ cao bồi thì dễ dàng nhận ra. Một nhân vật có đuôi tóc dài thì trông rất giống người nằm ở góc trên bên trái poster. Studio Trigger vẫn thể hiện rất tốt ánh mắt nhân vật, đặc biệt khi khắc họa hội chứng cyberpsychosis trong phần 1. Điều đó khiến poster phần 2 thêm cảm xúc và chiều sâu. CDPR liên tục khẳng định rằng David đã chết, nhưng nếu bạn theo dõi họ đủ lâu, bạn sẽ biết họ thường nói một đằng là một nẻo. Tôi tin rằng cách duy nhất khiến người ta xem đau hơn nữa, đó chính là David trở thành một engram được nhét vào cơ thể mới và bắt nhóm Edge Runner mới giết chính anh ta. Việc đưa trẻ em vào tâm điểm cốt truyện là một lựa chọn táo bạo, nhưng CDPR trước đây không hề né tránh những chủ đề đen tối như trong nhiệm vụ Family Business hay thậm chí là Edge Runner phần 1.